Bây giờ mời quý vị chào đón phần trình diễn nữ ca sĩ Hồ Lệ Thu. Năm mới. Hôm nay là mùng 2. Hồ Lệ Thu xin chúc tất cả mọi người đại tài đại lộc. Tất cả những điều may mắn và an khang thịnh vượng cho một năm mới. Và năm nay là năm con gà, Hồ Lệ Thu xin chúc mọi người, cái này là chúc theo kiểu người miền Nam nè, là làm ăn thì cứ tà tà, nhưng mà tiền vô thì nó phà phà. Được không mọi người? Và quanh năm thì cười ha ha. Chúc mọi người năm mới an khang thịnh vượng. Và bây giờ Hồ Lệ Thu xin mời quý vị đến với nhạc phẩm được mang tên Chúc Xuân. Mọi người lì xì, bao lì xì đỏ, nhưng mà năm nay Hồ Lệ Thu tặng mọi người nguyên cục vàng luôn. Có ai bấm cục vàng về nhà đầu năm Hồ Lệ Thu tặng nha. Trong tim bao người hát vang, trời ra thừa rằng vùng đến muôn nhà, mong cho sang năm được bình an. Kính chúc ông bà lão liên, kính chúc cha mẹ phước an, cùng anh chị em cùng với muôn nhà, chúc cho sang năm được giàu sang. Mừng đón đất nước luôn được an lành, mừng đón đất nước luôn mọi an bình, mong sao đất Việt Nam mình, mong sao luôn luôn an lành, mong cho đất Nam rực rỡ. Mừng chúc đất nước luôn được an lành, mừng chúc nó ấm cho mọi dân tộc, mong sao tâm luôn an bình, mong sao thân thân an lành, mong cho tất cả được gần nhau. Đón xuân trong tim mọi người hát vang, trời giao thừa sang cùng đến muôn nhà, mong sao sang năm được bình an. Chúc mừng năm mới an khang thịnh vượng, đại tài đại lộc anh nhé. Trời
sao thời gian mừng đến muôn nhà, mong sao sẽ năm được bình an. Chúc mừng năm mới an khang thịnh vượng vạn sự như ý tất cả mọi người. I love you. Cảm ơn Hồ Lệ Thu, một bài rất là xuân, và nhất là trong cái dịp Tết.